Tài khoản của bạn có thể bốc hơi chỉ trong đúng 5 phút khi thị trường ra tin non-farm. Lý do không phải là do sàn lừa đảo hay là do cá mập thao túng, mà đơn giản là vì bạn đã đặt sai stop loss ngay từ ban đầu. Hôm nay thì mình sẽ demo từ A đến Z cách để đặt stop loss đúng ở trên XNET Terminal và trên MT5 nhé. Đồng thời thì mình sẽ giải mã triệt để lỗi infight SL hoặc là TB. Đây là điều mà 90% trader mới hay gặp phải. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chuỗi series xây dựng hệ thống giao dịch thực chiến của kênh. Có một sự thật như thế này, thao tác thiết lập một lệnh dừng lỗ chỉ mất vỏn vẹn khoảng tầm từ 3 đến 5 giây của cuộc đời thôi. Nhưng mà hầu hết các trader đều đang bỏ qua hoặc là làm sai. Và điều này đã dẫn đến những cái kết vô cùng tức tưởi. Đừng để một ngày đẹp trời, công sức cày cuốc cả tháng trời của bạn bị thị trường quét sạch chỉ sau một đêm. Trong video này thì chúng ta sẽ đi sâu vào kỹ thuật thao tác thực tế và mình sẽ không nói những lý thuyết sáo rỗng. Mà thay vào đó thì mình sẽ mở trực tiếp nền tảng lên và hướng dẫn cho các bạn từng thao tác một. Đặc biệt ở nửa video sau thì mình sẽ chỉ ra 3 lỗi kỹ thuật chí mạng về cấu trúc giá mà bạn đang không tìm thấy ở trong sách vở. Trước khi chúng ta demo trên XNET Terminal, có một câu hỏi sinh tử mà bạn bắt buộc phải trả lời được nếu như không muốn tiếp tục ném tiền qua cửa sổ. Câu hỏi đó chính là trước khi các bạn bấm nút buy hoặc là sell, nếu lệnh này chạm stop loss thì bạn sẽ mất chính xác là bao nhiêu tiền? Đây là channel Trading Peer, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Internet. Nếu bạn là người mới đến với Trading Peer, hãy bấm vào nút đăng ký và chuông thông báo ở bên cạnh để có thể nhận được những video mới nhất mà Trading Peer phát hành. Nếu như có thắc mắc nào, bạn hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team Trading Peer sẽ giúp bạn giải đáp trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Internet, chúng tôi để ở phần mô tả và bình luận riêng của video này. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu thì bạn có thể truy cập vào website của kênh Trading Peer để có thể tìm hiểu những thông tin mới nhất. Sai lầm lớn nhất của các bạn newbie là luôn vào lệnh với một số lot cố định. Ví dụ như là lúc nào cũng đánh 0,01, 0,05 hoặc là 0,1. Rồi sau đó thì sẽ kéo stop loss màu đỏ trên biểu đồ theo cảm tính. Thấy xa quá thì cảm thấy là sót tiền và kéo nó gần lại. Và đó không phải là giao dịch mà đó là tư duy của một con bạc thuần túy. Còn dân pro và những trader chuyên nghiệp thật sự kiếm tiền được trên thị trường thì họ sẽ làm hoàn toàn ngược lại. Đầu tiên thì họ sẽ tìm điểm stop loss dựa trên phân tích kỹ thuật và phân tích cấu trúc giá. Tức là nơi mà cấu trúc giá phá qua, cái ý tưởng giao dịch của họ đã sai hoàn toàn. Sau đó thì họ mới lấy khoảng cách rủi ro để tính ngược lại ra số lot. Giả sử như các bạn có 1.000 đô trong tài khoản và đưa ra kỷ lục thép, rủi ro khoảng tầm từ 1 đến 2% tài khoản, tức là khoảng tầm 10 đến là 20 đô. Khi mà bạn đo trên biểu đồ thì điểm stop loss an toàn nằm gọn dưới vùng hỗ trợ và cách điểm vào lệnh là 50 pip. Thì từ con số 50 pip này, bạn sẽ dùng công thức tính ra được chỉ đánh là 0,02 lot. Vậy thì dù cho thị trường có dọc một cây nến quét trúng XL của bạn thì bạn cũng chỉ mất đúng 10 đô. Trái tim của bạn lúc này sẽ không hề rung và không hề sợ. Nhưng nếu như lệnh đã đi đúng hướng thì sao? Thì theo nguyên tắc RR1/3 của hệ thống trước đó mà mình đã chia sẻ cho các bạn thì các bạn sẽ mang về là 30 đô. Bạn thua 2 lệnh, chỉ cần thắng một lệnh là bạn đã có lãi. Đó mới chính là sức mạnh của toán học trong trading. Giao dịch không phải lúc nào cũng chỉ màu hồng. Và bản thân mình khi mà mới bắt đầu cũng đã từng trải qua những bài học rất là nhớ đời. Có những lần mình đã từng gồng lỗ đến hơn 50% tài khoản và mất trắng 3 lệnh vàng liên tục dù phân tích đúng hướng đi hoàn toàn. Lý do là gì? Vì mình đặt SL quá sát góc nến và không tính tiến độ giảm SBIT của sàn. Khi mà giá bắt đầu biến động mạnh thì SBIT sẽ giãn ra và liếm ngay SL của mình trước khi mà thẳng về take profit. Và cảm giác lúc này thì rất là cay cú. Phân tích sai, vào lệnh sai thì chúng ta có thể làm lại một cách bình tĩnh. Nhưng phân tích đúng mà không kiếm được tiền thì cảm giác lúc này rất là ức chế. Đó cũng là lý do vì sao dạo gần đây thì mình đã ưu tiên sử dụng tài khoản Zero hoặc là Real SBIT của trên XNET, bởi vì mức SBIT của tài khoản này gần như là bằng không. Và những loại tài khoản này cực kỳ phù hợp cho những ai có hệ thống giao dịch có tỷ lệ SL ngắn và nó sẽ giúp mình tránh được những cú quét oan uổng của SBIT. Biết cách tính loss rồi thì sẽ hiểu được tầm quan trọng của SBIT. Biết cách tính loss và hiểu được tầm quan trọng của SBIT rồi, như thao tác trên máy tính không thể nào để bị trễ nhịp thị trường, tránh hiện tượng reward. Cách chuẩn xác, an toàn và chuyên nghiệp nhất để các bạn có thể mở một lệnh mới trên MT5 đó là các bạn có thể nhấn vào F9 hoặc là ở đây các bạn có thể nhấn vào chuột phải và nhìn xuống ở đây sẽ có thao tác phím tắt là F9. Khi mà bảng giao dịch hiện lên ấy thì các bạn hãy nhìn vào mục tile nhé. Chúng ta sẽ có Market Execution và Pending Order. Nếu như các bạn đánh lệnh chờ limit hoặc là stop thì hệ thống sẽ cho phép chúng ta suy nghĩ từ từ và phân tích. Nhưng nếu như các bạn đánh Market Execution thì tuyệt đối các bạn không được giữ tư duy là vào lệnh đi rồi sẽ cài SL và TB sau. Chúng ta phải suy nghĩ và cân nhắc trước khi mà chúng ta vào lệnh nhé. Hãy điền ngay lập tức mức giá stop loss và take profit trước. Sau đó thì chúng ta sẽ kiểm tra lại khối lượng vào lệnh. Và lúc này xác nhận xong tất cả rồi thì chúng ta sẽ bấm nút vào buy hoặc là sell.
Và các bạn đặc biệt lưu ý với thông số deviation nhé. Khi mà thị trường biến động mạnh thì bạn nên điền một vài bar vào đây để có thể cho phép khớp lệnh với một độ trượt giá nhỏ, tránh việc sàn liên tục báo lỗi trigger và không cho bạn vào lệnh. Trong trường hợp mà lệnh đã khớp rồi mà chúng ta muốn giờ stop loss hoặc là take profit theo kế hoạch mới thì chúng ta có thể nhấn double click vào lệnh đang chạy. Sau đó thì nó sẽ hiện lên tab cho các bạn điều chỉnh. Bây giờ các bạn có thể thấy này, hiện tại thì lệnh đang chạy 60 đô lợi nhuận rồi. Và ở đây thì mình sẽ bắt đầu, trước hết là mình sẽ cài SL nhé. SL thì theo như tính toán ban đầu thì chúng ta sẽ cài khoảng tầm từ 1 đến 2% vốn. Và hiện tại thì lệnh này nó đã có lãi rồi, cho nên SL thì mình sẽ cài về cái điểm mà chúng ta vào lệnh nhé. Giá mà chúng ta vào sẽ là 4040. Ở đây thì mình sẽ cài các lỗ là 4040. Ok, đây là chúng ta đã cài các lỗ nha. Rồi tiếp ở dưới sẽ là take profit. Take profit thì mình có thể cài thêm dựa trên cái phân tích của mình ha. Hiện tại thì giá đang chạy rất là đẹp rồi và lúc nãy đang có một lệnh đã khớp TB. Ở đây thì mình sẽ cài take profit về lại cái điểm mà vừa rồi nó chạm xuống khớp TB là 3976. Rồi, các bạn có thể thấy này, ở đây ấy, khi mà các bạn cài để mà tránh trường hợp lệnh nó bị trigger thì chúng ta có thể cài thêm vài cái điểm nhỏ sau này nhé. Còn những cái lệnh mà chúng ta để cái số tròn như này á, thì sẽ có một vài trường hợp trong cái lúc mà giao dịch thị trường biến động mạnh hoặc là có nhiều người vào cùng một lúc ấy, thì nó có thể báo lại giá mới của các bạn. Khi nãy thì mình nhấn nhầm và chưa nhấn vào hiệu chỉnh trạng thái, nên bây giờ mình sẽ cài lại ở đây nhé. Các lỗ là 404. 404. Rồi ở đây sẽ là 397. Rồi. Sau khi mà sửa xong rồi thì các bạn có thể nhấn vào là sell ở thị trường. Bây giờ thì chúng ta chỉ chờ đợi và xem nó khớp TB thôi. Tiếp tục hướng dẫn cho các bạn cách thực chiến cài SL và TB ở trên nền tảng của XNET Terminal nhé. Ở trên XNET Terminal thì các bạn sẽ có một cái công cụ nữa rất là tối ưu được hiệu suất công việc của mình. Đó chính là máy tính rủi ro. Khi mà chúng ta vào lệnh thì chúng ta có thể sử dụng công cụ này vừa theo dõi được thị trường, vừa chốt được cái giá tối ưu nhất, đẹp nhất và vừa thấy được con số hiển thị cụ thể luôn. Bây giờ thì mình sẽ thực hành ha. Trước hết thì chúng ta sẽ nhập cái mức thiết lập rủi ro. Nhưng mà trao đổi là khoảng tầm từ 1 đến 2% tài khoản nhé. Bây giờ thì mình sẽ nhập ở đây là 2%. Các bạn nhớ chọn nha, các bạn sẽ chọn là phần trăm trên vốn luân chuyển. Sau đó thì các bạn sẽ nhập cho mình giá cắt lỗ và giá chốt lời. Rồi, còn đây sẽ là điểm vào lệnh của mình nhé, là vào lệnh thực thi theo thị trường thôi. Sau khi mà nhập xong hết rồi này thì các bạn có thể thấy nó sẽ tự nhảy ra cho bạn cái khối lượng giao dịch mà chúng ta sẽ vào để phù hợp với số vốn hiện tại, đó chính là 0,02 lot. 0,02 lot. Và dưới này nó sẽ hiện rõ cho các bạn phí cụ thể, đòn bẩy, ký quỹ, phí qua đêm và TBSL. Sau khi đã xác nhận toàn bộ thông tin xong hết rồi thì chúng ta sẽ nhấn xác nhận mua. Ở đây thì mình đang đặt một lệnh buy nhé. Mình sẽ nhấn xác nhận mua. Và ngay lập tức các bạn có thấy không? Lệnh đã được khớp và thực thi rồi. Việc của chúng ta bây giờ thì chúng ta sẽ theo dõi và phân tích chờ đợi kết quả thôi. Đó là cái điểm vượt trội hơn của Terminal so với MT5. MT5 thì chúng ta phải tính toán một cách hơi thủ công hơn. Còn nơi này thì chúng ta chỉ cần nhập số liệu, nhập theo kế hoạch giao dịch của mình. Thì máy tính của Terminal XNET sẽ hỗ trợ cho các bạn tính toán cụ thể chi tiết rõ ràng luôn. Ngoài ra nếu như muốn sửa lệnh ở trên XNET Terminal thì các bạn có thể nhấn vào đây ha, sửa đổi lệnh giao dịch này. Đây, thì chúng ta sẽ có thể cài đặt lại TB và SL. Ở đây thì hiện tại lệnh đang có lại được là một giá này. Ví dụ như mình muốn cài về chốt lời thì mình muốn cài lên về khoảng tầm 30 đi thì mình sẽ sửa là 30 thôi. Và nó sẽ hiện lên điểm cơ bản này và số tiền chúng ta sẽ chốt. Nếu như tại mức giá này thì chúng ta sẽ có lãi là 50 đô. Và tương đương với khoảng tầm 3,28% trên tổng với lại so với lại số vốn hiện tại của mình. Chúng ta sẽ có lời là 3,28%. XNET Terminal thì nó tính toán rất là rõ ràng luôn, nên là mình rất là thích công cụ này của XNET Terminal. Và các bạn nếu như mà mới tham gia chơi vào thị trường, chưa có biết cách tính toán và phân bổ vốn như thế nào thì đây là một công cụ rất là tuyệt vời. Sau khi mà chúng ta cài đặt xong rồi thì chúng ta có thể sửa đổi lệnh giao dịch. Và tương tự giống như lúc nãy mình hướng dẫn trên MT5 thôi, thì thay vì các bạn để những con số tròn thì các bạn có thể điều chỉnh thêm những cái điểm nhỏ sau này để mà lệnh nó khớp mượt mà hơn nhé. Như vậy thôi là chúng ta đã có thể sửa lệnh ngay lập tức rồi.
Công cụ của Ignite Terminal cực kỳ tiện và nó khớp lệnh rất là nhanh nữa. Và cuối cùng sẽ là những kiến thức thực chiến để phân biệt giữa một trader non nớt và một người tồn tại được lâu trên thị trường này. Thứ nhất chính là loại infight SL và TB. Rất nhiều bạn nhắn tin cho mình và hỏi rằng tại sao đặt SL đúng công thức nhưng mà máy tính thì vẫn báo lỗi. Thì đầu tiên nguyên nhân chính là do lỗi stop loss lever. Mỗi cặp tiền và mỗi loại tài sản đều có một thông số stop loss lever riêng biệt. Nó có quy định cụ thể khoảng cách tối thiểu từ giá đến điểm SLTP của bạn. Nếu như các bạn đã scalping và muốn cắt lỗ quá ngắn hơn cả stop lever này thì hệ thống sẽ từ chối lệnh. Vậy cho nên cách giải quyết là chúng ta phải xem thông tin tài khoản trước khi mà chúng ta đặt stop loss lever, xem khoảng cách quy định của nó là bao nhiêu để chúng ta đặt chuẩn nhất có thể. Thứ hai là một trường hợp rất là quen thuộc với trader, đó chính là hiện tượng quét SL oan uổng hay còn gọi là liquidity grab. Với cái trường hợp này thì mình sẽ có một mẹo cho các bạn là các bạn đừng bao giờ đặt stop loss ngay dưới sát đáy của một cây nến hoặc là một vùng hỗ trợ kháng cự rõ ràng nào, bởi vì đó là vùng thanh khoản cực kỳ ngon nghẻ để các dòng tiền lớn quét qua. Thay vào đó thì chúng ta hãy đặt stop loss nấp sau một khối order block, và trước đó thì mình đã từng chia sẻ video về order block rồi, các bạn có thể xem lại video cũ nhé. Ngoài ra thì chúng ta có thể nấp sau một vùng mất cân bằng giá imbalance. Đồng thời thì các bạn phải luôn nhớ cầm một khoảng thở cho lệnh nhé. Thứ ba chính là cơn ác mộng trượt giá. Bình thường thì giá khớp rất là mượt mà, nhưng mà khi CPI công bố thì giá sẽ phi thẳng qua SL của bạn và cắn ở mức âm gấp 3 đến 4 lần dự kiến. Nhưng đây không phải là lỗi của sàn các bạn ạ, mà đây chính là bản chất của thị trường. Vậy cho nên cách để chúng ta tránh né duy nhất đó chính là không hoen lệnh và cấm lệnh nếu mà tin quá mạnh. Và hãy sử dụng lệnh bending order và chấp nhận rủi ro trượt giá như một phần của cuộc chơi nhé. Chúng ta đã vừa đi qua một hành trình khá dài từ tư duy quản lý vốn, cách thao tác stop loss trên Ignite và MT5. Giao dịch mà không có stop loss thì giống như việc bạn cầm lái siêu xe, lái với tốc độ cực kỳ nhanh 200 km/h nhưng lại gỡ bỏ hệ thống phanh của nó. Vậy nên trước khi mà tham gia vào đầu tư thì các bạn phải luôn tìm được điểm cắt lời và chốt lỗ trước khi mà vào lệnh nhé. Nếu video này mang lại giá trị thì hãy nhấn like, đăng ký kênh và bật vào chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo của kênh TradingPeer nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của kênh.